Cách tẩy nốt ruồi an toàn tại nhà hiệu quả nhất. Hầu hết mỗi người chúng ta đều sở hữu cho riêng mình các nốt ruồi. Tuy không ảnh hưởng nhiều sức khỏe nhưng không ít nhiều nó cũng ảnh hưởng đến thẩm mỹ. Do đó, nhiều người có xu hướng tìm đến các cách tẩy nốt ruồi an toàn tại nhà. Một nốt ruồi là gì? Vì sao phải nên xóa nốt ruồi? Nốt ruồi mụn ruồi là những đốm đen, nâu hoặc đỏ xuất hiện trên bề mặt da và được hình thành do quá trình tăng sắc tố da. Đa phần các nốt ruồi có hình tròn nhưng trong số đó vẫn chiếm một phần nhỏ các nốt ruồi dạng hình bầu dục. Thông thường, các nốt ruồi thường mọc riêng lẻ nhưng vẫn có trường hợp chúng mọc thành từng nhóm liền kề nhau. Độ phẳng, trơn, láng của nốt ruồi cũng tùy thuộc vào cấu tạo của lớp tế bào biểu bì và có xu hướng sậm màu hơn khi tiếp xúc nhiều với ánh sáng mặt trời cũng như sự thay đổi nội tiết tố trong quá trình mang thai. Theo nghiên cứu, mỗi người sẽ có từ 10-40 nốt ruồi trên cơ thể và một trong số chúng còn có lông. Phần lớn các nốt ruồi đều là lành tính và không có sự thay đổi theo thời gian. Do đó, bạn nên cân nhắc tẩy nốt ruồi trong các trường hợp sau. Sao nốt ruồi xuất hiện ở vị trí kém duyên gây mất thẩm mỹ? Phong thủy. Sao nốt ruồi mang đến những trở ngại, phiền toái cho sinh hoạt hàng ngày? Sao nốt ruồi có xu hướng tiến triển theo chiều hướng ác tính u ác tính? Hay hướng dẫn các cách tẩy nốt ruồi tại nhà nhanh nhất. 1. Sử dụng giấm táo. Đây là một trong những biện pháp tự nhiên, an toàn để bạn có thể loại bỏ nhanh chóng các nốt ruồi. Tuy nhiên, cách làm này chỉ được khuyến cáo thực hiện trên các vùng da dày trên cơ thể như tay, chân, lưng, hạn chế sử dụng trên các vùng da nhạy cảm như mặt, cổ, tai. Chuẩn bị một lọ giấm táo nguyên chất. Tam bông. Cách thực hiện. Đầu tiên, bạn vệ sinh sạch sẽ vị trí các nốt ruồi. Lớn hơn tiến hành chườm nước ấm khoảng 15 phút để giảm nở chân lông. Lớn hơn, bắt đầu dùng tăm bông nhúng dung dịch giấm táo thoa đều vào vùng da có chứa nốt ruồi. Lớn hơn chờ khoảng 15 phút. Rồi tiến hành rửa lại vị trí vừa thoa. Hiệu quả, bạn nên kiên trì thực hiện liên tục trong vòng 1 tháng hoặc đến khi nào thấy được nốt ruồi biến mất hoặc mờ đi là được. 2. Tẩy nốt ruồi tại nhà bằng tỏi. Tỏi là một nguyên liệu bạn có thể dễ dàng tìm được trong căn bếp nhà mình. Trong tỏi sở hữu lượng allicin có tác dụng khử trùng, kháng viêm cũng như ngăn chặn sự phát triển của vi khuẩn. Đồng thời, chất sulfua hoạt tính trong tỏi còn có tính kháng sinh, giúp hỗ trợ điều trị các loại mụn thịt, tàn nhang, đồi mồi một cách hiệu quả. Đặc biệt, các enzyme tự nhiên, vitamin B, E có trong tỏi còn có thể phá vỡ các sắc tố gây nên tình trạng mụn ruồi, tăng bài tiết hormone, tái tạo tế bào, giúp da sáng khỏe và ngăn ngừa lão hóa. Chuẩn bị 3 đến 4 tép tỏi đã được giã nhuyễn tùy theo số lượng nốt ruồi mà bạn có thể sử dụng nhiều hay ít hơn. Cách thực hiện. Trước tiên, bạn sử dụng phần tép tỏi đã giã nghiền đắp lên chỗ mụn ruồi, lớn hơn tiến hành để qua đêm. Lưu ý, dùng dầu ăn để bảo vệ da xung quanh nốt ruồi vì tỏi có thể gây bỏng, rát da. Lặp lại cách này trong 5 ngày đến khi nốt ruồi rụng đi. Kết quả, kiên trì thực hiện. Tỏi sẽ giúp phá vỡ các sắc tố hình thành nốt ruồi. 3. Cách tẩy mụn ruồi bằng gừng. Gừng tươi là một gia vị an toàn, lành tính từ thiên nhiên mà bạn có thể dễ dàng tìm thấy. Đây cũng là một trong những cách loại bỏ được mụn ruồi một cách dễ dàng. Tuy mang lại hiệu quả lâu nhưng các tinh chất trong gừng tươi mang tính sát khuẩn cao, có thể xóa mờ các nốt ruồi cứng đầu. Chuẩn bị, giã nhuyễn một lượng vừa phải đủ. Cách thực hiện, đắp trực tiếp lượng gừng tươi vừa giã lên nốt ruồi trong 20 phút rồi sau đó rửa sạch lại với nước. Hoặc bạn cũng có thể lấy phần nước gừng vừa mới rả cho vào bông gòn và thấm lên vùng có chứa nốt ruồi. Lưu ý, kiên trì thực hiện việc làm này trong vòng 1 tháng. 4. Cách tẩy nốt ruồi không để lại sẹo bằng lá tía tô. Là một loại rau gia vị phổ biến tại Việt Nam. Lá tía tô không chỉ có tác dụng trị ho, trị cảm mà còn có công dụng thần kỳ trong việc thanh lọc làn da. Trong lá tía tô có rất nhiều lượng chất làm ức chế sự phát triển của các collagen biến tính, rất hiệu quả trong việc xóa tan nốt ruồi. Chuẩn bị 1 nắm lá tía tô, băng gạc. Cách thực hiện. Đầu tiên, bạn rửa sạch lá tía tô và giã nhuyễn. Lớn hơn dùng băng gạc giữ cố định phần lá tía tô đó. Giữ nguyên qua đêm. Lớn hơn rửa sạch vùng da đắp lá tía tô có chứa mụn ruồi với nước sạch. Lưu ý, lặp đi lặp lại cách làm này trong vòng 1 tháng. Kết quả, bạn sẽ nhận được một làn da trắng mịn không còn nốt ruồi mà không có tác dụng phụ sau 1 tháng thực hiện. 5. Cách tẩy nốt ruồi bằng dầu thầu dầu. Dầu thầu dầu cũng gần giống với dầu dừa, một hợp chất xóa nốt ruồi hiệu quả. Thậm chí còn có thể tẩy mụn cóc. Nồng độ cao axit ricin oleic trong dầu thầu dầu rất cao, hỗ trợ ngăn ngừa sự phát triển của vi khuẩn và nấm. Ngoài ra, khối lượng phân tử thấp trong dầu thầu dầu cũng rất thấp, giúp thâm nhập sâu xuống lớp dưới của da để loại bỏ nốt ruồi nhanh chóng. Đồng thời,
Bạn hoàn toàn có thể yên tâm sử dụng dầu thầu dầu trong quá trình tẩy mụn ruồi bởi hợp chất hoàn toàn là lành tính, không có axit ăn mòn. Chuẩn bị một lượng dầu thầu dầu vừa đủ chấm một tăm bông. Cách thực hiện: trước tiên, bạn trộn hỗn hợp dầu thầu dầu với một ít baking soda thành một hỗn hợp sệt lớn hơn, tiến hành đáp hỗn hợp vừa trộn vào vị trí các nốt ruồi trong một vài giờ đến khi khô. 6. Cách tẩy nốt ruồi bằng nước ép hành tây. Nước ép hành tây ngoài có công dụng làm đẹp, thì tính axit có trong đó còn có khả năng đánh tan các nốt ruồi một cách hiệu quả. Các lớp da sần sùi cũng như màu sắc của mụn ruồi sẽ được xóa nhòa nếu bạn kiên trì thực hiện. Chuẩn bị một nắm hành tây vừa đủ chấm một tăm bông. Cách thực hiện: đầu tiên, bạn ép hành tây thành dạng nước lớn hơn, dùng bông thám hỗn hợp nước vừa ép thoa đều vào vị trí các nốt ruồi lớn hơn để trong nửa giờ rồi rửa sạch với nước. Phần lớn các nguyên liệu tại nhà đều dựa vào những trải nghiệm cá nhân hoặc các kinh nghiệm truyền miệng, rất ít được khoa học kiểm chứng. Cần cân nhắc trước khi sử dụng vì chúng có thể để lại những tổn thương vĩnh viễn trên bề mặt da mặt. Do đó, bạn cần trao đổi trước với bác sĩ để có biện pháp xóa nốt ruồi hiệu quả. Những lưu ý khi tẩy nốt ruồi tại nhà. Cho dù bạn xóa nốt ruồi bằng phương pháp nào thì ít nhiều cũng ảnh hưởng đến vùng da tại vị trí nốt ruồi đó. Tại vị trí da bị can thiệp thời điểm này vô cùng nhạy cảm nên nếu không được chăm sóc kỹ lưỡng rất dễ dẫn đến sẹo. Để chăm sóc da sau khi tẩy nốt ruồi được phục hồi một cách nhanh chóng, bạn cần lưu ý một số điều sau. Không tự ý tẩy nốt ruồi ngay tại nhà khi chưa xác định được hình dạng, kích thước, màu sắc. Ngưng sử dụng ngay khi xuất hiện các dấu hiệu như sừng đỏ, mẩn ngứa và gặp các bác sĩ da liễu, bệnh viện để chữa trị kịp thời. Tránh gãy, chà sát và đụng chạm nhiều vào vị trí xóa nốt ruồi. Hạn chế tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng mặt trời. Tránh sử dụng mỹ phẩm vào thời điểm sử dụng biện pháp xóa nốt ruồi. Kiêng cử các thực phẩm phong, hàn, cay nóng như thịt gà, rau muống, đồ nếp, gây cảm giác ngứa ngáy, khó chịu.